quần thể nhà phố, biệt thự đẳng cấp với không gian sống tinh tế được phát triển bởi Khang Điền. Sở hữu vị trí xứng tầm tại khu đông thành phố Hồ Chí Minh. Verosa Park vừa thật gần trung tâm, thuận tiện cho việc di chuyển và tiết kiệm thời gian cho cuộc sống bận rộn của những người thành đạt, nhưng cũng đủ xa để tách biệt khỏi sự đông đúc ồn ào. Dự án liền kề các khu dân cư được quy hoạch hoàn chỉnh như Lucasta, Melosa Garden, Merita, Mega Ruby, Mega Residence, Devenica. Verosa Park đã góp phần hoàn thiện bức tranh tổng thể chuỗi đô thị thông minh tại quận 9. Verosa Park tọa lạc tại trung tâm quận 9, gần vòng xoay Liên Phường và nút giao Võ Chí Công và cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Dây, những tuyến đường trọng yếu tại khu đông thành phố Hồ Chí Minh. Chỉ 10 phút đến trung tâm quận 1. Di chuyển về khu đô thị Phú Mỹ Hưng quận 7 chưa đầy 15 phút. Ngoài ra, đường Liên Phường mở rộng nối với nút giao đường Đỗ Xuân Hợp còn giúp tiết kiệm thời gian di chuyển đến quận 2. Đặc biệt, cư dân Verosa Park còn có thể dễ dàng di chuyển đến các vùng kinh tế vệ tinh của thành phố Hồ Chí Minh như Đồng Nai và Vũng Tàu qua các đường cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Dây. Verosa Park, nơi đủ gần để di chuyển thuận tiện đến các quận trung tâm, nơi kết nối trải nghiệm với các tiện ích hiện hữu, các trường quốc tế BIS, TIS, AIS, Đại học FPT, Học viện Hàng không Vietjet, Đại học Hutech, chợ Phú Hữu chỉ 3 phút lái xe, cách khu công nghệ cao chỉ 5 phút lái xe, cách cụm trường tiểu học, trung học Nguyễn Văn Trỗi và Phước Bình chỉ 5 phút lái xe. Trong bán kính di chuyển 5 đến 10 phút là bệnh viện An Phú, chợ Phước Bình, siêu thị Co-opmart, Mega Market, Vincom Mega Mall. Ngoài các tiện ích dân cư hiện hữu, cư dân Verosa Park còn được thụ hưởng những tiện ích trong tương lai như Đại học Fulbright dự kiến khánh thành năm 2022, bến xe miền Đông mới, bệnh viện Ung Bướu 2, Central Mall, tại siêu thị Ion Mall. Hơn tất cả, tuy gần phố nhưng lại tách biệt với những đông đúc ồn ào, Verosa Park mang đến một không gian sống an yên cho mỗi gia đình, nơi đánh thức giác quan và nâng niu cảm xúc. Verosa Park đủ gần để kết nối, đủ xa để biệt lập. Verosa Park, tác tạo thanh âm hạnh phúc.